mời em về quê anh vùng cao, có tiếng chim suối reo rì rào. Nắng đã lên ngày mới đón chào, bộ chi làng quen sắc vùng cao. Mời em về quê anh Đại Ngàn, mùa thân tung ra dã nhịp nhàng. Hội trống chiêng rộn vang khắp làng, uống rượu cần anh say bóng nàng. Đến đây đắm say tình người, hòa tiếng ca núi cao gọi mời. Ghé thăm nhà gươm của làng để thấy cha ông ta một thời vẻ vang. Xác xuân biên cương Đại Ngàn rồi ấm thêm mối tình dần.